các bạn ha. Hôm nay thì thời tiết rất là gió dữ lắm. Thực sự thì hôm qua thì mình có thấy một cái tin của lãnh sự quán Việt Nam có ra một cái thông báo là hiện tại ở Việt Nam có những cái công ty hoặc là những cái nơi mà RAO là làm về vấn đề visa nông nghiệp, mà trong khi cái visa nông nghiệp này nó chưa có ra. Điều này á, thì các bạn biết là nếu mà lãnh sự quán Việt Nam đã ra thông báo vậy rồi thì có nghĩa là lãnh sự quán Việt Nam đã biết được là Việt Nam đang có những cái nơi mà quảng cáo để làm cái visa này. Trong khi đó thì cái visa này nó chưa có phát hành. Thì trên cái trang web của lãnh sự quán Việt Nam có một cái đường link, thì có nói là nếu như mà các bạn thấy được một vấn đề nào đó hoặc một chỗ nào đó thì có thể là thông báo cho lãnh sự quán Việt Nam. Thì cái này á, là của lãnh sự quán Việt Nam họ nói như vậy và họ thông báo như vậy chứ không phải là mình. Thì mình mới thấy một cái tin này thì mình mới chia sẻ lại cho tất cả các bạn để mà các bạn có một cái cảnh giác hơn về những cái thông tin nào đó mà ở Việt Nam đang có những cái dịch vụ hoặc là những cái nơi nào đó mà làm về cái việc này. Do lãnh sự quán Việt Nam thông báo điều này thôi ha, chứ không phải là do mình. Ok, thì mình cũng chia sẻ lại cái điều này đến cho tất cả các bạn để các bạn hiểu được rằng là cái visa nông nghiệp này nó chưa phát hành, mà có rất nhiều nơi tại Việt Nam đã có những cái dịch vụ để mà làm cho cái visa này. Thì mình không biết là như thế nào, mình chỉ thấy một thông báo của lãnh sự quán Việt Nam thì mình chia sẻ lại cho tất cả các bạn để các bạn có cái sự là cẩn thận hơn trong cái visa nông nghiệp này trong lúc mà chưa có phát hành ha. Ok, thì nếu như cái visa nông nghiệp này mà nó phát hành ra mà các bạn đủ điều kiện để xin được cái visa này thì các bạn nên quý trọng cái visa này. Bởi vì sao? Bởi vì khi các bạn giữ được cái visa này nó có rất nhiều cái điều lợi cho tất cả các bạn. Bên cạnh đó là nếu như các bạn làm khoảng một thời gian từ 3 đến 4 năm, các bạn làm tốt công việc của mình thì các bạn sẽ có một cơ hội ở lại nước Úc và các bạn có một cuộc sống có thể thay đổi cho tất cả các bạn, thay đổi cho cuộc sống bản thân các bạn và cho tất cả người con cái của mình sau này, cũng như là người thân của mình tại Việt Nam. Điều này là rất là tốt và các bạn nên quý trọng. Bởi vì sao? Nếu như không có cái visa nông nghiệp này thì các bạn có nghĩ được rằng các bạn đi qua bên Úc này được hay không? Các bạn không có một cái hướng nào hoặc một cái con đường nào để các bạn đi cả. Nếu như những người nào từ 40 tuổi trở lên, giả sử bây giờ các bạn đi du lịch thì các bạn cũng là đi du lịch vài tháng và các bạn trở về mà thôi, chứ các bạn không có một cái hướng để mà các bạn đi qua bên này ở luôn. Trừ khi các bạn phải bỏ ra một số tiền để mà các bạn làm hôn thú giả, đó là cái điều mà bất khả kháng thôi. Hoặc là mình lấy một người nào đó để mình đi qua bên đây rồi mình được ở lại. Hoặc là những bạn trẻ thì có điều kiện học tiếng Anh hoặc có tay nghề, đi học những cái trường bên này rồi một cách nào đó thì cũng sẽ được ở lại. Nhưng mà cũng phải trải qua rất là nhiều thứ. Nhưng cái visa nông nghiệp này là một cái cơ hội dành cho tất cả các bạn để các bạn, thứ nhất là các bạn qua bên đây các bạn đi làm, các bạn có một cái cuộc sống ổn định và một cái thu nhập ổn định, được một chính phủ Úc bảo vệ các bạn. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai là các bạn sẽ có cơ hội được thường trú dân. Trong cái quá trình khi mà cái visa này phát hành rồi và đã đi vào hoạt động rồi thì chính phủ sẽ nghiên cứu về cái vấn đề thường trú dân cho tất cả những cái người lấy cái visa này. Bởi vậy các bạn phải biết quý trọng cái visa này. Cho nên là các bạn đừng có nghĩ tới vấn đề là cái gì khác hết để mà cái visa của các bạn sẽ bị hủy. Đừng có nghĩ bất cứ một vấn đề gì hết. Chỉ làm tốt cái công việc của mình khi cái visa này phát hành và mình may mắn có được cái visa này ở trong tay. Bây giờ các bạn đừng nghĩ tới vấn đề là
lương thấp, lương cao, chủ này chủ kia. Các bạn đừng nghĩ tới bất cứ một cái vấn đề gì khác, chỉ quan trọng tập trung học tiếng Anh và cố gắng phát huy cái kỹ năng của mình khi cái visa này nó phát hành. Và điều may mắn của mình là thí dụ như các bạn nằm trong cái độ tuổi mà chính phủ lựa chọn, nằm trong cái độ tuổi mà chính phủ chấp nhận cho các bạn được xin cái visa này, đó là cái điều may mắn của các bạn. Và nếu như các bạn được một người chủ nào đó mà chấp nhận bảo lãnh các bạn, thì các bạn có được cái visa này, cầm cái tấm visa này trong tay rồi, thì mình nghĩ rằng các bạn sẽ có một cuộc sống thực sự tốt. Và đây là cái bước chân mà một cái tấm vé cho tất cả các bạn thay đổi cuộc đời, thay đổi cuộc sống của mình. Khi mà các bạn có được nó thì mình mong rằng các bạn quý cái visa này, bởi vì đây là một cái cơ hội và mãi mãi không bao giờ có một cái cơ hội thứ hai nào hết ngoài cái visa nông nghiệp này. Chính vì cái Covid-19 mà để nước Úc thiếu người trầm trọng, nhưng cũng chính vì cái Covid-19 mà hôm nay chính phủ Úc với quyết định ban hành cái visa nông nghiệp này, mà khi quyết định visa nông nghiệp này cũng chính là một cái cơ hội dành cho tất cả các bạn để các bạn có thể thay đổi cuộc sống của mình. Chính vì vậy Covid-19 này nó cũng là một cái điều gì đó tạo ra một cái cơ hội để mà các bạn có thể qua bên đây được làm việc. Vậy thì những khi các bạn có cái visa này trong tay rồi, các bạn qua bên đây thì những cái điều gì các bạn qua bên đây để được làm việc, và trong lúc làm việc thì các bạn được những cái điều gì, mà khi bạn nắm cái visa này trong tay. Hôm nay mình chia sẻ lại một lần nữa về những cái điều mà các bạn có cái visa này trong tay ha. Điều thứ nhất là gì? Khi các bạn qua bên đây, các bạn chưa có chích vaccine, hoặc là các bạn đã từng chích vaccine rồi, nhưng mà chính phủ cũng sẽ hứa sẽ hỗ trợ vaccine cho các bạn để mà các bạn miễn nhiễm với cộng đồng. Các bạn được chính phủ Úc quan tâm tới vấn đề Covid-19 như vậy, thì đó là một cái điều kiện rất là thuận lợi, và cũng là một cái điều kiện mà chính phủ Úc hỗ trợ cho các bạn để các bạn có thể được miễn dịch Covid, và các bạn có một cái sức khỏe lành mạnh, sống trong một cái cộng đồng, một đất nước nó tốt đẹp và làm việc trong một cái môi trường lành mạnh. Đó là cái điều thứ nhất. Điều thứ hai, khi các bạn qua bên đây, sự lo lắng của mình là không biết ở đâu, ở nhà như thế nào. Chính phủ cũng sẽ hỗ trợ nhà cho các bạn. Nếu như các bạn có đi thuê nhà, hoặc là ở một cái nơi khác ngoài cái nơi mà chính phủ hỗ trợ các bạn, thì các bạn cũng sẽ chỉ trả tiền với cái mức tiền mà bằng với người bên này, chứ không phải là các bạn trả mức tiền cao hơn. Các bạn cũng được hỗ trợ về vấn đề nhà ở, cho nên vấn đề nhà ở thì các bạn cũng nên yên tâm. Các bạn cảm thấy là mình chỉ có đi qua bên đây đi làm, cũng không có lo về vấn đề nhà ở nữa, thì đó là cái điều thứ hai mà chính phủ Úc hỗ trợ cho tất cả các bạn. Bên cạnh đó là chính phủ đảm bảo cho các bạn là không bị bóc lột về vấn đề đi làm. Nghĩa là người ta trả cho một người ở Úc bao nhiêu tiền, mức thấp nhất của chính phủ quy định là 19 đồng 84 cent. Vậy thì các bạn bảo đảm là cái lương của các bạn không có thấp hơn 19 đồng 84 cent, và trả theo một cái mức giá mà hiện tại những người chủ đang trả cho những người khác. Trên cái hợp đồng có ghi rõ, thì các bạn thấy được rằng nhà có nè, chích vaccine cho các bạn cũng có nè, trả một mức lương hợp lý cho các bạn nè, cũng có luôn nè. Và rồi các bạn sống một cái nơi mà các bạn sẽ không bị quấy rối. Nghĩa là sao? Nghĩa là các bạn ở một cái nơi đó, các bạn cảm được sự bảo vệ của chính phủ Úc, là các bạn không bị phân biệt đối xử, không bị anh này mới qua hay như thế nào, người ta kỳ thị các bạn hay như thế nào. Cái đó không có chuyện nó xảy ra. Cho nên các bạn được chính phủ Úc bảo vệ. Cho nên là khi các bạn có cái visa này rồi thì rất nhiều điều thuận lợi và nhiều điều tốt đẹp mà chính phủ Úc dành cho tất cả các bạn. Với
những người nào đã nắm giữ cái visa nông nghiệp này. Cho nên là các bạn nghĩ là các bạn đi qua bên đây làm, các bạn sẽ bị những người Úc kỳ thị hoặc là những người khác kỳ thị các bạn, hay là trả lương các bạn thấp hay bóc lột. Hoàn toàn chính phủ Úc bảo đảm cho tất cả các bạn điều đó nó không thể xảy ra với tất cả các bạn. Bên cạnh đó là khi các bạn được nghỉ thì các bạn cũng được có lương, cũng giống như tất cả mọi người ở bên này. Trên hợp đồng có ghi rõ là nước Úc nghỉ lễ ngày nào thì những ngày nghỉ lễ của các bạn cũng được có lương. Và khi các bạn có muốn đi làm vào những ngày lễ hay không thì đó là cái quyền tự do của các bạn. Còn cái mức tiền mà các bạn đi làm những cái ngày lễ chẳng qua các bạn muốn kiếm thêm thôi. Còn người chủ sẽ trả cho các bạn vào những ngày lễ như thế nào thì đó là do sự của người chủ với tất cả các bạn. Cái đó thì mình không có nói sau, mình nói sau. Nhưng mà chính phủ Úc cũng đảm bảo cho tất cả các bạn vào những ngày lễ các bạn cũng có lương, giống như những người có những cái hợp đồng full time, làm việc full time ở bên này, y chang như vậy, không có gì khác cả. Tiếp theo là chính phủ Úc cũng sẽ cung cấp cho tất cả các bạn về những cái nơi mà các bạn có thể là thuận tiện đi ra ngân hàng để các bạn làm một cái tài khoản để bỏ tiền vô, cung cấp cho tất cả các bạn về cái mã số thuế để các bạn đi làm, các bạn đóng thuế, và để tương lai sau này các bạn có điều kiện để các bạn xin được thường trú dân nếu như chính phủ Úc cho phép. Nếu như chính phủ Úc cho phép cho các bạn thường trú dân, các bạn đóng thuế đàng hoàng thì chính phủ Úc sẽ tạo đủ mọi điều kiện cho tất cả các bạn để các bạn làm việc bên đây nó có một cái gọi là rõ ràng, minh bạch và hợp lý. Sau khi xét duyệt thường trú dân thì các bạn cũng đủ điều kiện để các bạn được thường trú dân ở lại Úc sau này. Và một cái điều nữa là chính phủ Úc cũng sẽ có một cái dịch vụ chăm sóc về vấn đề là sức khỏe các bạn, là tinh thần các bạn sau khi các bạn xong một năm làm việc. Có nghĩa là các bạn giả sử các bạn làm việc 9 tháng trước khi các bạn đi về Việt Nam thì các bạn sẽ được một cái nơi y tế chăm sóc sức khỏe các bạn, xét coi là các bạn có đủ sức khỏe khi các bạn rời Úc hay không, và cái tinh thần làm việc của các bạn có bị ảnh hưởng gì nặng nề, có bị tâm lý gì hay không trong lúc cái thời gian các bạn ở bên đây các bạn làm việc. Chính phủ Úc bảo vệ cái tinh thần của các bạn cũng như bảo vệ cái sức khỏe của các bạn để các bạn trở về nước. Các bạn là một công dân Việt Nam, người ta bảo vệ một cái công dân của một đất nước khác khi qua bên Úc làm việc được an toàn, được ở chỗ tốt, được bảo vệ về vấn đề chủng tộc bóc lột, và bên cạnh đó bảo vệ sức khỏe các bạn khi trả các bạn về nước, và tinh thần của các bạn không bị rối loạn hoặc bị tâm lý gì hết khi các bạn trở về nước. Các bạn nghỉ ngơi rồi các bạn quay trở lại các bạn làm việc. Chính phủ Úc tạo mọi đủ điều kiện và chăm sóc các bạn còn tốt hơn những cái gì mà nhiều lúc ở bên người bên đây nữa. Trong lúc các bạn làm việc, các bạn bị ốm nặng hoặc là các bạn lỡ có chuyện gì đó, bị một cái tai nạn lao động hoặc là giao thông, hay trong cái lúc quá trình các bạn ở bên Úc các bạn làm việc, thì những người chủ khi bảo lãnh các bạn sẽ đứng ra lo cho các bạn. Tại sao là những người chủ phải đứng ra bảo lãnh các bạn? Bởi vì họ có trách nhiệm lo cho các bạn trong cái thời gian mà các bạn ở Úc. Và lỡ trường hợp các bạn bị một cái vấn đề gì đó khi các bạn đi ra ngoài xã hội thì chính phủ cũng phải bảo vệ các bạn, hoặc là người chủ bảo lãnh các bạn cũng phải đứng ra bảo vệ cho tất cả các bạn. Vậy thì các bạn lúc nào cũng được sự bảo vệ của chính phủ Úc và của người chủ bảo lãnh các bạn. Quá tốt rồi, đúng không? Rất là quá tốt về vấn đề này. Song đó thì chính phủ Úc cũng cho phép các bạn được nghỉ lễ có lương. Các bạn cũng có thể quyền tham gia những cái hoạt động xã hội, tham gia những cái lễ hội của chính phủ Úc, tham gia vào tất cả những cái hoạt động cộng đồng của chính phủ Úc. Các bạn được quyền tham gia tất cả mọi thứ. Các bạn không có phân biệt đối xử cái gì cả, không phân biệt các bạn là như thế nào cả, không phân biệt các bạn là người nước nào cả.
và không phân biệt màu da của các bạn, cũng không phân biệt ngôn ngữ của tất cả các bạn, không phân biệt tất cả cái gì. Nói chung quy là không phân biệt chủng tộc, không phân biệt màu da, không phân biệt ngôn ngữ. Các bạn hưởng hết tất cả những cái gì mà người Úc ở đây có. Nghỉ lễ có lương, tham gia cộng đồng, nam nữ bằng bình đẳng. Và cái điều quan trọng nữa là nếu như những bạn nào mà có cái trình độ tiếng Anh cũng như là cái tay nghề lái xe máy cày, hoặc là có một cái kỹ năng trong cái công việc nào đó, thì chắc chắn các bạn sẽ được thăng cấp. Mình nói là thăng cấp có nghĩa là cái công việc của các bạn sẽ có thể là bước thêm một bước cao hơn nữa. Các bạn có thể là đứng ra quản lý một cái nhóm nếu các bạn có một cái trình độ quản lý, hoặc là các bạn có những cái tay nghề hoặc là nào đó trong cái công việc của các bạn, thì tất nhiên các bạn sẽ đứng ra các bạn quản lý một cái nhóm hoặc là cái công việc của bạn cao hơn. Còn những bạn nào có lái xe, biết sử dụng máy cày hoặc cái gì đó, thì các bạn sẽ được phân công vô những cái công việc có thể là cao hơn. Và ở đây á, là các bạn được thăng tiến trong cái nghề nghiệp của các bạn, không cần cái quá trình thâm niên. Điều này chính phủ Úc cũng đảm bảo cho tất cả các bạn. Nếu như các bạn có năng lực, nếu như các bạn có tinh thần làm việc tốt, các bạn có một cái năng lực, kỹ năng làm việc cao, thì các bạn sẽ được thăng tiến trong công việc của mình mà không cần cái quá trình thâm niên. Vậy thì khi mà cái visa này nó ra, các bạn nắm giữ được cái visa này rồi, thì mình khuyên các bạn hãy nên trân trọng nó, bảo vệ nó cho bằng được. Bảo vệ cái visa này trong cái quá trình 4 năm làm việc. Hãy coi cái visa này là một cái mà bước đệm cho các bạn, để các bạn có cuộc sống bên này, để các bạn có một cái cuộc sống tốt hơn. Hãy bảo vệ nó, đừng làm bất cứ một cái điều gì để ảnh hưởng cái visa mà mình mất nó. Đây là một cái cơ hội cho tất cả các bạn, không phải cho mình. Hôm nay mình cực khổ, hôm nay mình bỏ thân ra, hôm nay mình bỏ sức lao động của mình ra để mình tạo dựng một cái bước đệm cho con của mình sau này, cho cuộc sống vợ chồng của mình sau này, và cho những cha mẹ già ở Việt Nam, cho những cái ngày tháng mà cực khổ mình đã trải qua rồi, nó qua đi. Và những cái ngày mai nó tốt đẹp hơn thì phải giữ cái visa này, bỏ đời cha, bảo vệ đời con. Chính vì vậy hôm nay mình làm một cái video clip này để muốn nói với tất cả các bạn rằng khi cái visa này nó phát hành, và những bạn nào may mắn đủ điều kiện, may mắn lấy được cái visa này, thì mình nghĩ rằng là mình tin chắc các bạn sẽ có một cái cuộc sống tốt đẹp hơn. Mình không nói là cảm ơn Covid-19, nhưng mà trong thâm tâm thì nếu không có dịch này thì chắc chắn cái visa này nó không có phát hành. Cho nên cái gì cái hãy đợi cái visa này ra, mình quyết tâm, mình cố gắng. Trước mắt các bạn hãy học tiếng Anh, hãy học trau dồi tiếng Anh. Nếu như cái visa này nó ra mà nó cần tiếng Anh, thì các bạn có đủ điều kiện, độ tuổi các bạn đang nằm trong cái khoảng độ tuổi mà chính phủ Úc cần, thì các bạn sẽ có cơ hội để lấy cái visa này. Đây là một cái tấm bùa hộ mạng của tất cả các bạn, để các bạn giữ được nó, có một cái cuộc sống nó tốt đẹp hơn. Thì mình cũng mong là cái visa này sẽ tạo dựng cho các bạn một cái cuộc sống tương lai nó tốt đẹp. Chúc các bạn thành công và may mắn trong cuộc sống ha. Mình xin kết thúc video clip này ở đây. Hẹn gặp lại các bạn vào những video sau của mình. Xin thân ái và chào tạm biệt các bạn. Bye bye.